Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Namo Sakamuni Buddha. Chư tôn hòa thượng, Here are chư thượng venerable tọa, monks đại đức tăng, chư and thượng nuns tọa, đại đức ni, cùng toàn thể thiện nam tín nữ, and chư the thiện rest tri of thức. the assembly, all the good Ngày noble hôm nay advisors. Today là ngày quý kỵ, is a hoài niệm Memorial sinh Day của cái for vị thầy our Master. đã khai đạo, đã chỉ đường He already cho chúng he ta taught us cái pháp môn the way, tổ sư thiện, the Dharma đó door, là hòa thượng which is Thiền the sư patriarch, Thượng Duy Hạ Lực. and his name is Master Năm thứ 24 Wei-Li. ngày viên tịch của hòa thượng. Today is this year is the Thì 24th chúng tôi xin Memorial Day. giới thiệu qua cái chương trình buổi lễ hôm nay. Thực sự ra So I có would like to hòa thượng Viện briefly chùa Phật Tổ là theo suốt introduce nguyên một tuần thiền thất, và hôm nay cũng có mặt ngài ở đây. Và somebody trong here, đó cũng có chư tôn especially venerable Master nơi như là Bát Nhã Thiền và các tự viện, on các Phật tịnh tổ xá, các niệm Phật đường lân cận. and Có thể chúng practicing con không biết religions, chính xác rồi, participating in the xin cáo retreat lỗi không có with giới us. thiệu từng vị một được. Thế vào cái chương trình And there are many other monks, so I just nói về cái pháp mà there's Đức a Phật Thích long list. Ca truyền xuống cho sơ tổ Ma Ca Diếp và tổ tổ tương truyền I cho đến just ngày start hôm nay. Mà cái pháp with đó that là introduction. cái bản hoài của chư Phật, cái So, sứ mạng của lịch đại chư vị tổ sư cũng như là we chư gotta đại thiện trí thức của chúng talk ta. about Đến the Dharma door, sư phụ Duy which Lực is from rồi Sakamuni đến Buddha, chúng ta and then những hậu from bối patriarchs đều phải có cái trách pass on nhiệm and on, là generation to duy generation, trì, trách nhiệm đó là and giữ now gìn và phát triển. and to Tùy theo cái nhân Master duyên, Wei-Li. tùy theo cái thời gian, như tùy theo cái hạnh nguyện nữa, mà nó có được như So thế nào according to thì tradition tùy theo như thế đấy. and Tất cả đều do cái nhân duyên cả. about Thì từ 10 giờ rưỡi cho đến 10 giờ we try to 10 giờ rưỡi hoặc tell là the 10 giờ schedule 11 giờ 10. from Nếu 10:30 mà to cái thời gian nó cho phép á, 11, thì có thể maximum nhiều lắm cũng tới around 11 giờ rưỡi 10, thôi thì sẽ có 10, dịp. 11, 10, or Và the lễ đơn maximum giản thứ nhất là to lễ Phật, 11:30. lễ tổ, tuyên đọc tiểu So sử it's của very simple. Hòa The thượng Ân ceremony Sư, sau included đó lễ bowing hòa thượng, prayers, và cuối cùng chúng ta hồi hướng một the cái triple jewels, tứ and hoàn thệ nguyện other patriarchs. và hoàn mãn cái buổi lễ ngày hôm nay. So Sau cái lễ ngày the hôm nay last thì part is cung thỉnh mời hết tất cả recite the chư four tôn great thiện đức, vows, tăng ni cũng như conclude chư thiện the trí thức, Phật tử nam nữ ceremony. gần xa. Về phía sau trai đường, nói trai đường giống như So cái gara thôi, after làm cái trai the đường đơn ceremony, giản we nhưng would like to mà invite dự bữa cơm thân mật. everyone, Đó là cái monks, nội dung nuns, chương trình and của ngày lễ ngày hôm nay. everyone Và bây giờ to stay and chúng tôi have lunch xin with us. bắt đầu khai mạc cái thời So now, nói pháp đơn giản nhỏ, và trước khi khai mạc nói cái thời pháp đơn giản về cái pháp môn, beginning, I would like giới to thiệu về cái introduce tôn chỉ của tổ sư Thiền, everyone con cung thỉnh about hòa this thượng Amado, which is chư the Phật tổ patriarch's chant, Thượng Thiện Hạ Long patriarch Yen. có thể cho một vài lời khai đạo trước khi con vào cái thời So pháp. before Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu I Ni Phật. explain it in a simple way, I'll ask Venerable Master Thiền Long to give us some advice. Nam mô Bổn Sư Namo Sakamuni Phật. Buddha. Đắc đại chứng minh. Nam mô Từ Ân Thiền Đường. Hòa Namo thượng Thiền sư, Từ tổ Ân sư Thượng Zen Duy Hạ Temple Lực, đắc đại Master chứng minh. Master Wei-Li.
Kính bạch trên hòa thượng, and thượng minh hạ the ngọc, abbot, thiền chủ, Venerable Master thiền đường, từ ân thiền đường. Minh Ngọc, Kính bạch trên chư sơn thiền đức tăng ni, chư tôn đức and hòa the thượng rest thượng of tọa, quý the ni monks and trưởng, quý ni nuns, sư. Kính thưa toàn thể and tất cả các bạn đồng tu, all Dharma friends, hiện diện trong thiền đường hoặc là uh, trên Zoom. both Hôm nay here là in ngày the chúng ta trở về monastery đây meditation để tỏ hall lòng and tri on Zoom. ân So we một bậc thiền to sư lỗi lạc của Việt Nam pay respect. sinh trong In thời gratitude, we đương pay đại, respect to chỉ cách chúng Master ta Wei-Li. khoảng vài chục năm thôi. So Trong Master số Wei-Li, đông huynh đệ chúng ta đang ngồi he đây, có rất nhiều người about được thân cận với ngài tổ sư he just Thượng Duy Hạ Lực, nhất là hòa thượng thiền chủ Thượng Minh Hạ Ngọc, là một vị đệ tử thị giả and Master được thân cận Venerable với Master hòa thượng tổ sư Minh Ngọc. thật He là is nhiều the one năm. who Đức Hòa study thượng Minh and Ngọc đi practiced theo con đường của một the thầy Tăng Dharma ni, with nhận Master được Wei-Li chiếu for so chỉ many nơi thầy years, and tổ của mình và gia công tu tập. he received the instructions from Master Và suốt Wei-Li, bao năm qua and ở từ ân thiền đường này, Hòa thượng đã hành practiced thiền, diligently for truyền so many thiền, years. giải thiền cho tất cả những người hữu duyên. So Hòa he thượng been có thể, teaching chúng ta có thể this nói Dharma rằng, door, the preacher's tấu Chan, xưng rằng Hòa um, thượng Thượng Minh Hạ for Ngọc là everyone một vị who thiền like sư to đương practice đại, mà this chúng ta là những meditation, người the hữu Hoa duyên Thổ. may mắn có được một vị thiền sư We chuyên are very về tổ sư lucky thiền. Ở đây that we tôi have xin có a nhấn mạnh Dharma ngài là Master chuyên về tổ sư thiền, Minh Ngọc vì ngài đã dạy và hướng who dẫn, is very chỉ dẫn, chỉ bày uh, và giúp cho tất cả những thiền he sinh, taught him những he hành mean giả he về tổ sư he thiền been practicing this Dharma door for đi so đúng con long, so đường, hạ thủ công phu đúng pháp, he với một người thầy understand sáng mắt, his understanding rõ đường is very deep, and mà chỉ he dẫn cho be chúng able ta to đi thì chúng ta tu of us không có bị lạc lối. to Quan and trọng to nhất lead us to là có người thầy practice dẫn in the đường, correct way, and so có that we người don't thầy chỉ go đạo, thì cái um, vị đó chúng ta nói là thiền sư. uh, in the wrong Thiền way. là cái người tu thiền, sư là ông thầy dạy thiền, mà thầy dạy thiền đó là chuyên về tổ sư thiền, chuyên về con So đường he này, is rõ ràng he hơn chúng ta nhiều, particular vì only cái trí practice huệ, cái bát nhã nhiều đời one Dharma Hòa door thượng đã with có, patriot và nhiều đời Zen đã tu tập cái for tổ many sư thiền years. này. Vì thế con đường ngài đi đã rất là rõ ràng, So với the một path bậc that Phật pháp uyên thâm, Hòa thượng he có thể trả lời mọi vấn đề practicing the một cách way thông or the suốt. practicing Và nhất for so long, là and his cung cách, understanding about Buddhism is so deep. tư cách rất là And khiêm he cung is và humble, không có lộ vẻ gì để chứng tỏ rằng ta là cái gì đó. and he never Ngài chỉ là một người, show off một hành giả tu tập, và chỉ dạy cái con with đường mình đang anything. đi, và chia sẻ He's cái very hiểu biết humble của in many mình ways. cho toàn thể He always các thiền sinh, respect các hành giả. and be humble to everyone. Và Ngài cũng không nói mình là thiền sư, không bao And giờ he Ngài nói cái never chuyện đó. Và chúng ta là những người học Phật, introduced himself tu Phật as a nhiều năm, Zen đã master. từng lặn lội qua các thiền đường, thiền viện, các Phật học đường, đã He tu just tập called nhiều pháp himself as a môn. regular monk. Và bây giờ may mắn cho ai có cơ duyên được gặp tổ sư thiền, để chúng ta có thể So giải quyết được vấn đề whoever sinh tử, encountered this Dharma nỗi door, niềm thắc mắc bao đời kiếp của chúng ta, for those who ôm are cái lucky thân giả to tạm encounter này this Dharma door, chạy khắp muôn phương, là vô cùng lăn lóc trong suốt 6 nẻo luân hồi, mà bây giờ may mắn được thân người, mà cái tâm chấp ngã là càng sâu chặt, vì không thấy, không có người
dẫn đường mở lối, dẹp mây mờ trong mắt mình, mà may mắn cho chúng ta là So những we're người lucky to hành have giả him, có được một vị thầy, uh, một vị thiền sư, một for us vị to thầy have dạy thiền Fellow Master mà Mingo của as a chúng ta, master tức là những who người can bản teach xứ us nói tiếng Việt và ngôn this ngữ Dharma Việt, door. cách sống Việt, thuần túy là Việt. Vì cái đó, vì lẽ đó, đó là cái điều may mắn cho cộng đồng Phật giáo hải ngoại của chúng ta. And Nói bao nhiêu he's purely cũng Vietnamese. không có thể nào tán dương hết He nổi speak Vietnamese cái công đức của fluently. Hòa Thượng. Và So nhân ngày kỷ niệm tri ân so Giáo sư Thượng Di Hạ Lực, it's Ngài an đã truyền opportunity thiền, for us, đã especially ngộ today, được thiền, đã that we have nhận được thiền a và phát Memorial khởi Day thiền tại for Thánh Thiền Đường. Và từ Master đó Wei-Li. Ngài đã qua Mỹ, rồi Ngài viên tịch. Và may mắn sau thì chúng ta lại có We người are tiếp nối, here đệ tử truyền thừa. to Hôm nay encounter tưởng niệm Ngài, chúng ta Master. phải cố gắng tìm cầu học Today, hỏi làm today sao is the cho Memorial Day. Uh, sáng được, Master Wei-Li. thấy được, We nhận are here được, to pay tin respect. được tự tâm mình và ngộ được tự tâm In mình. gratitude, we Tin pay tự respect to tâm him. và ngộ tự tâm thì phải có cái phương pháp. So Nếu có this đủ duyên lành thì chúng ta we nên lắng nghe những lời hướng dẫn và cùng tu tập have a với good Hòa opportunity Thượng with Thiền this Dharma Thủ, door. We should Thiền listen sư Thượng Minh Hạ Ngọc. instructions. Kính chúc thì Ngài Hòa Thượng cùng toàn thể chư Sơn Thiền Đức Tăng Ni pháp So thể I bình wish an. Và everyone, kính chúc toàn thể các bạn hữu, các thiền giả, các thiền sinh, tất cả muôn phương, ai trong chúng ta cũng được hành thiền, tiến bộ, thấy được cái điều so mình muốn he thấy, was everyone tin tự tâm, ngộ tự tánh của mình, to have để peace, have a mở healthy bừng life, con mắt đạo của mình. Thì and ngay việc đó and nóng be lòng diligent mỗi in hành the giả practice. tự biết. Nam mô And Bổn Sư Thích Ca if Mâu you Ni Phật. practice this Dharma door, he was you well and be successful in the practice. Namo Sakamuni Buddha. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Namo Sakamuni Buddha. Cái lời sách tấn khuyên With his nhắc của Hòa instructional Thượng talk, Thích his Thanh advice Thiện Hạ Long, trụ from trì chùa Phật Fellow Tổ. Master Thiền Long, the abbot of Thì Phật Tổ chúng Temple. con cảm thấy We mình hổ thẹn vì mình không có xứng đáng feel cái thành tích, ashamed because we nhưng feel mà we're mình not cũng rất là vinh dự with it, but we feel honor hưởng cái pháp vị từ Phật that truyền từ we Đức Chư Tổ. uh, Nhưng mà cũng encounter đang and trên con practice đường this Dharma tiến door, tu, đang trên con đường and tiến bộ. we still Cho nên in the process of những learning cái mà and mình có thể gặt still hái được hay practice là kinh this nghiệm công Dharma phu tu door. tập qua được thì cũng mong muốn chia sẻ với tất cả So hành giả tham thiền, tất cả bạn đồng so tu I thiền would tri like thức. to share some experience Thì that I mong nếu có cái chỗ have nào gained không in có the đúng practice. thì xin quý So vị cho vi chỉ if I điểm, share my experience, if there's hoặc là chỗ anything nào mà thấy wrong, nó khúc mắc, không rõ anything ràng thì that is cũng not xin correct, not clear, mạnh dạn để mà nêu lên. Để từ đó chúng so ta please sẽ phá tan hết tất cả những raise it up, cái mây mờ, raise the chướng ngại question, như là cái tri kiến sai lầm, giúp cho and try đạo to chúng ta mỗi ngày một correct me rõ ràng, if I'm wrong. cũng nhằm đền ơn Tam Bảo, đền ơn chư tổ sư, chư thiện trí thức, những người tiền bối đều mong muốn cho Phật pháp sương minh, So tòng in tâm tinh gratitude, tịnh, we pay respect to đúng với lại all the patriarchs, cái chánh pháp của all the Như Lai. Buddhas, all the Thì patriarchs. con rất là trọng ơn Hòa Thượng có ngài ở đây, một sự sắp tấn là một cái And we mà động lực like to làm cho pay respect cái trách to nhiệm mình, bổn phận Master, mình phải General gặp Master kỹ lưỡng hơn Thiền Long, và rõ ràng hơn, give không us some có thờ ơ, advice, không có lơ là help giải us đãi, to motivate us mà cô phụ in the cái practice. ơn của quý chư tôn túc, chư tôn thiền đức
giống như của hòa thượng. Thì bây giờ bắt đầu chúng ta vào cái chia sẻ ngắn Now ngủi buổi pháp time for a về short thiền ngày hôm nay. sharing. Chúng tôi thực sự ra không có cái gì để đền đáp ơn thầy tổ của mình cả, chỉ biết Actually, I don't have công any phu tu tập, phải biết nối pay gót bắt chước things theo thôi. in Cho nên nói lại những lời Phật the nói lại paycheck. những lời tổ I can nói only lại những lời my của practice. chư thiện tri thức I đã can nhắc nhở mình practice và thấy nó có cái hiệu quả và có cái niềm to tin, do that, cho to nên pay cũng truyền back đạt lại, giống như là làm cái deep miệng của Phật, gratitude, làm cái miệng của tổ, làm cái miệng của thầy mình thôi. respect to them. Thì đó cũng nói là Try từ to miệng Phật sanh á, từ pháp hóa sanh, try từ to tâm Phật mà thành. Mà không có cái miệng Phật á, thì khó có thể thành tựu. Nên phương tiện là từ learn cái khẩu. Dharma from them. Thì So just try nói cái to pháp tham thiền rất đơn giản, nó to chỉ đòi repeat hỏi có what hai yếu they said. tố, mà hai yếu tố nói đơn giản nhưng mà cực kỳ khó. So there's two important Cho nên points khi mà Đức in Thích this Ca practice. chúng ta vừa chứng đạo với gốc Bồ đề That's the thì basic mới for the 3 original lần advisors nói lên là mentioned. kỳ lạ thay, kỳ lạ thay. Tất cả chúng sanh mỗi đều có đầy So the đủ Như Lai Sakyamuni tương ưng. Buddha, when he got enlightened, and Ta vừa he said, "How chứng wonder, đắc được, thành tựu được, how wonder." chứng đắc được, thành tựu được cái Như Lai đức tướng thì giải thoát tất cả phiền não khổ đau, thoát ly sinh tử. Nhưng mà chúng sanh á, giờ muốn chỉ bày cho họ để thoát ly sinh tử, I just got giải thoát khổ enlightened, đau, and họ không tin. he have a thought that Nói ra họ không tin. the Sakyamuni Họ không Buddha tin has a tâm thought mình, that không tin cái Phật tánh của mình, không tin khả năng it's cái very diệu dụng của hard mình, to nên có nói cũng bằng thừa, nói cũng to không được. tell Mà nghĩ đi the nghĩ lại sentient đắn being đo không có làm gì được, nên muốn nhập this niết bàn. method, the Lúc đó path, the way, vua so Đại that Phạm they Thiên can Vương return back cảm to được cái their own ý nature. nghĩ của Thế Tôn bằng cái thời gian duỗi cánh So tay hiện ra trước mặt Đức Thế Tôn mà 3 lần thỉnh pháp. Do đó mà chúng ta có cái so giáo pháp. when he thought about Và it, giáo pháp đó là cái phương tiện để mà it's so hard củng for cố him ý to thức, để mà khiêu dậy this cái niềm tin, tin từ tâm, this Dharma cái to niềm believe không thiết sinh in tử của mình, our để own mà mới own đến cái mind. giác ngộ và giải thoát. Cho nên không có ba thừa, Đức Phật phải So kiến lập ba thừa. very hard, and then Không có nhiều phương the tiện, Đức heavenly Phật phải king kiến lập ra appeared 8 môn in front of 4 him, ngàn cái phương begging tiện him to để lead mà nhiếp Dharma hóa for all 8 beings. môn 4 ngàn cái cửa trần So lao that's phiền why não của chúng sanh. Sakyamuni Thì Đức Phật thuyết pháp trong came up 49 năm. 84,000 Cái thuyết Dharma, pháp là cái phương tiện mà all nói pháp they're trong all 49 năm expedient. Đức Phật nói tôi chưa từng nói được một chữ. Tại vì cái chỗ mà muốn nói không thể nói được, đó là cái chỗ ngộ. But Tin later được mới rồi he ngộ được. stated in one of the Mà bây giờ sutra tin rồi không tin nữa that thì thấy for cái gì cũng ngộ 49 đấy. years Tin từ tâm mình, tin rất I khó, haven't cho say tin là điều khó. Mà not Tổ sư cũng saying nói anything. I'm not tin saying được a là word. cái điều khó thứ nhất. Tin được là điều khó thứ nhất. Và Not cái điều one. tin được á, mà Đức Phật cũng có nói thinh văn nghe còn vỡ mật Bồ Tát. So this Nghe Dharma cái though pháp it's giải not thoát, easy to cái believe đại pháp này, giống như ở Pháp hội Pháp Hoa, and take the practice. 5.000 La Hán bỏ Pháp toán, Even the sound không hearer có tin, and the bodhi, đã đầy đủ, đã chứng đắc hết rồi, còn they, cái gì nữa mà tu thêm, cái gì nữa it's mình very học thêm, difficult for mình them nghe to. thêm, cho nên bỏ Pháp tòa đi ra. Thì So đó là in one of chứng minh the ở trong in the kinh Pháp Lotus Hoa Sutra, và những kinh one điển khác cũng vậy. chapter Đức Bồ mentioned Tát about cũng còn when they listen to the Lotus Sutra, the nên five cái niềm tin là cái tối quan trọng, arhats they cái left cần the thiết. assembly. Mà tin đầy đủ thì chúng ta mới thực hiện được cái So đầy đủ, đó là the important is to phát believe in hiện it, tự tánh. Nên chúng and ta tin nhà mới if về you nhà thứ believe in hai. it and if Cái lời you này practice, Phật nói trong kinh Được Như then Tổ cũng diễn you giải will nhắc get đi nhắc there. lại. Tại không muốn về thôi chứ về liền được. It's like Về mới an là quê example nhà. you try to tell us. Ai cũng có It's quê like hương. Quê hương đó là của mỗi người, đều có quê hương. Mà quê hương của chúng ta đều từ đó mà going sinh home. ra. If you believe Từ that you tấm ức can của chúng go ta back to là your home, quê hương chân thật của chúng ta. Chúng ta không actually tìm về. go Thì home, thích đi tha phương, return back to thích đi home, bên ngoài, then tìm bên you ngoài, tìm back. nhà cửa bên ngoài, tìm cái
cái sở but hữu bên ngoài, most cái of sở us cầu, sở đắc ở bên ngoài. we Cho nên càng tiến want càng xa, càng đi làm try mất to cái seek tự tánh của for mình. Đó cũng là do không this có and cái that, niềm tin, and không we tin, don't cho nên we không có don't thực hành believe được. and we Người ta don't nói cái practice, tin so we là never cái get that. khó thứ nhất. Mà bây giờ do không có đủ niềm tin như vậy, Đức Phật phải bày ra tất cả phương Original. tiện đó. Tất cả chúng ta, những người So because of xuất the gia hay là tại gia, đều quy hướng về Tam Bảo, nương nơi Tam Bảo, nhờ cái thế for a gian lot phụng of vụ us, Tam Bảo, giáo it's hóa not để trở easy to về cái believe. tự tánh Tam Bảo, quê hương Tam Bảo của mình, quê hương tự tánh của mình. So Đó là the từ từ giáo Buddha hóa. Phương came tiện up của with Phật như vậy, many nhiếp hóa expedient dần ways dần, không có to dậm gather chân all tại chỗ, living không có beings đứng trên bất kỳ một cái cảnh giới, một cái to the sở chứng, Dharma, sở đắc and hay là sở tri, sở kiến nào được cả. so they can go back Bây giờ to chúng ta nằm trên phương tiện thì lại kẹt phương tiện ở đó, phương tiện nó cột mình lại tại đó. Đó chứ So không there phải are a do lot of ý Phật. people, they Đức Phật use muốn this mình làm sao expedient phải ways, chứng and cái tự tâm, phải ngộ được cái tự tánh. Trên từ phương tiện and ta mới có thể sometimes nhiếp hóa because of the vào cái bát expedience, nhã. and tie them down. Phật, ý Phật cũng như vậy. So Tổ, the chư intention, tổ the Buddha y như intention Đức Phật chứ to không có khác á, we đều muốn nhiếp tất try to cả tell và everybody theo cái hạnh should nguyện, theo cái hoài believe bão, in our own theo mind, cái tâm nguyện của Phật á, là muốn đưa tất cả chúng sanh so that we vào can cái sự giác ngộ và giải thoát. get enlightened, Cho nên á, cái ý của chư tổ thì cũng nằm trên cái lời get nói, back cái to our văn self tự, trên nature. cái ngữ lục, trên cái nghi lễ, trên cái nghi thức, tất cả không ngoài. Mà chúng ta thì do ngã chấp, do thiếu cái niềm So tin even vào though tự the tâm, patriarchs or nên Vigno vẫn advisor, they trì set up vẫn bị mắc kẹt ceremonies and vẫn set còn up chưa đầy đủ. other Thì cái học the Phật ceremonies, đó là but cái niệm thống thiết sinh tử. Cái học they Phật still là try cái to quyết tự lead us slowly tu hành, back to our self nature. đặt cái So sinh tử lên those hàng đầu, gọi still là sanh tử đại sự. Đó là cái việc lớn nhất. Tại vì tất cả việc á, so nó we ra need to có put được, nó hình thành on top of đều là do everything. cái sanh tử. Nên giải quyết được cái sanh tử thì giải quyết hết tất cả. Cũng giống The như point trong that chim we need bao, to tất cả đều là put it on top of cái everything else vọng tâm is biến to hiện take chim bao nó tạo ra, birth and death thế giới chim bao, seriously. nhân quả chim bao, tất cả sự việc trong chim bao. Bây giờ So now he's giải quyết được mentioning việc từng việc about một trong chim bao thì nó vẫn là chim bao. Cho everything nên we cái live quan in. trọng cần nhất của chúng We're ta still là in phải between. thức tỉnh. So Khi mà thức tỉnh thì tất cả việc chim bao đều giải quyết. if Không we có cái gì mà lấn cấn, không are có gì mà waking, lo âu, phiền muộn, không có gì then gây ra. everything in Từ the việc dream nặng đến việc nhẹ, từ stop việc and ở gần hay là việc ở xa, tất cả khi mà thức tỉnh rồi chim nothing bao, to chúng ta mới là trở về với lại cái tự tánh chân thật của mình, mới gọi là giải thoát, nothing to mới là be tự do changed. tự tại. Thì đó là cái pháp thực hành của tham tổ sư Thiền, cũng nói là So the cái practice pháp bát nhã. is Dhamma. Chúng ta But hầu hết this cho practice dù pháp môn also nào, called tịnh độ, mật tông, the thiền Prajna tông, thiền Dharma. quán, tất cả những cái nghi lễ nghi thức hành trì, chúng ta luôn luôn lấy cái bổ khuyết tâm kinh làm So kết thúc hoàn kinh. all other Dharma rules, Làm cái gì rồi cũng they phải đi even vào cái bát though nhã they tâm do kinh cả. Thì đó là cái ý của tổ muốn nhắc ceremonies lên or cái like tâm nguyện của other Phật, và cũng là nói other lên cái ways phát tâm ban đầu practice, của mình, but là at the muốn end tu giải thoát chứ không ai nói they muốn still tu need để to trói buộc cả. recite the Nhưng mà mình Thought dần Sutra. tu giải thoát thì chưa thấy, nhưng mà thấy càng bị trói buộc, càng bị bận việc này, càng bị kẹt ở vực kia, càng phải lo cái vấn đề này. Chùa nhỏ thì kẹt ở chùa nhỏ, chùa lớn kẹt ở chùa lớn, So there are many vân vân, mà people, lại không thấy giải thoát, thấy nó trói they buộc get mình stuck không. of Nên thì mình phải nhìn lại, the way that xem they lại, coi get coi involved cái with, sự tu like tập, cái nhìn nhận if they pháp own của like mình, a small temple cái tâm ban or đầu của mình nó get còn stuck hay không, hay là nó có bị lệch lạc taking hay care không. of it. Chứ tổ sư thực ra ngày xưa rất là So kỹ lưỡng trên cái vấn big đề temple, mà thọ pháp, they rất worry là kỹ lưỡng. Ở các pháp about hội big của chư temple, tổ sư á, or sáng they là need to đạo tháp, tối là
vãng tham. Luôn They need to luôn taking care công of phu và tham even học để small cho cái or big. tâm mình không có phóng túng, không có phóng ra, So không chạy ngoài. it's tied them down. Đó, All this, thì nó they mới don't have much time. đi tới chỗ chuyên nhất, nó mới đi đến chỗ xuyên suốt là trở về tự tánh được. Thì So he nói cái mentioned đó about mình đủ có thời gian many chút kinh patriarchs nghiệm và or nhìn good and nhận no advisor in chắc the chắn past. cũng hiểu chỗ đó. They Rất nhiều don't người have khi mà trải qua mấy chục năm rồi to nhìn worry to lại take care of, cái so đời they tu của just mình, nhìn lại cái day khoảng and thời night, gian của mình, morning and night, rớt nước mắt, all the time. They just tự tủi thân, practice, and tự mình that's how đổ cho số phận. Mình they tu nhưng successful. mà They mình không có được thời gian để got, tu, nói tu mà không có get thời back gian to để your tu, self mà nói nature. tu nhưng mà làm cái việc không phải giống như là cái lời Phật dạy, So làm he đúng tried to cái mention có the khi thậm chí the, nghĩ không the đúng chánh past. pháp nữa, cũng buồn mà không biết làm Good sao no, để mà tháo, good no làm sao để mà advisors gỡ, and patriarchs. làm sao để mà quay đầu. They Bây giờ only phóng lao rồi lại theo they do lao, one mind, one contact. They just cho nên practice every day. So mình that's what phải làm sao in the củng practice. cố lại niềm tin, sửa lại niềm tin. So for us, we Nếu mà need niềm to tin của mình nó strengthen lơ our là, belief, nó our mong faith manh, in the nó practice. dễ vỡ thì mình sẽ đánh mất cái niềm tin mình bất cứ lúc nào, giống như đánh mất chí nguyện ban đầu của mình So bất cứ lúc if nào. if we're not Củng strong cố niềm tin in ở đây là phải faith, in luôn the belief tham học, phải luôn of công phu. Giống như người học Phật faith, the là phải belief luôn in đi the trên practice, cái giáo pháp của Phật, con anytime, đường giác ngộ của any Phật, đi con đường Phật đi, hành những cái con đường mà chư tổ đã hành thì nó mới dần xuyên suốt, dần nó mới đi đúng lại cái tâm nguyện ban đầu của mình. Giống như là ngài Tổ Triệu Châu có nói, So nếu mà chúng ta một when tâm you một give tánh rise to a thought 30 of năm mà không practicing có giác ngộ, không có in xong the việc beginning, thì tới lấy đạo lão tăng. Đó, Tổ you là need người kinh we need nghiệm to đã keep đi that qua, đã thấy rõ. thought, that Do chúng ta, tâm tính chúng ta that thay trước vow, đổi sau, sáng and thì phát continuously nguyện, tối là mất, practicing. phát cái nguyện khác là thay đổi rồi. Sáng làm cái này là tối đổi cái khác, cho nên nó cứ chạy theo cái vô minh, dính chặt với cái ngã chấp, But a lot of không có làm us, chủ được chính when we mình, make a vì vow cái vô minh ngã chấp and we nó didn't gì tương đối, stick with it, nó and chi phối hoàn toàn mình. like in the morning we make a vow to Nó chi do phối mình không something, phải trong and một in the đời một evening kiếp mình từ chối. so Bây giờ mà may because mắn of là our cái thân ignorance, người mình so vẫn bị cho nó chi phối nữa, we thì đó we là can oan uổng, mà cũng nói đó là cái not be able to cô phụ accomplish cái nhân làm người, cô phụ in the cái chánh pháp practice. mình gặp, cô phụ luôn cái tâm ban đầu mình phát nữa, rồi cô phụ luôn tam bảo giáo hóa mình mà mình không có thấm nhuần, không có được cái lợi ích mưa móc nào đối với pháp cả. Đó là cái oan uổng. Thì ở đây nói tin tự tâm nó sẽ So here, thành tựu được hết tất cả, if you cho nên believe niềm in your own tin là mind, dẫn đầu. then you will be Mà tin successful. đây nó không phải là tin trên cái bên ngoài, tin đây không And phải là believe tin cái in your own mind. thêm vào, You don't believe mà nói anything from giống như là outside. niềm tin của cái bát nhã, bất cố bất tịnh, bất tăng bất giảm, tin So chúng like ta belief với in the Phật bằng prajna nào, thần is thông trí tuệ Phật có like bao nhiêu chúng ta cũng đầy đủ bấy nhiêu, our self nature cái sự is giác the ngộ same như as nhau. the Buddha. Tin So đến the state of cái enlightenment cuối cùng man là is equal. tĩnh tâm bất nhị tĩnh tâm, giống như là tam tổ tăng So sáng. Tại vì cái niềm tin qua cái kim khẩu của Phật, qua cái lời phương tiện của chư tổ sư thiện tri thức để nhắc nhở mình, giống như là nói tâm nó so trùm khắp thời gian, trùm so khắp like không gian, the cho nên ngoài patriarchs or thời good gian không có no thêm thời advisors, gian, ngoài không gian không có uh, thêm không gian, thì like tâm they mình taught vốn đầy us đủ rồi. the mind, our Nhưng mà mind mình do mình không có thấy đủ, mình mới is đi tìm thêm, pervade giống như kinh everywhere Pháp throughout Hoa mà Đức Phật states. ví dụ kẻ cùng tử không biết mình Nothing có can be added. cái viên châu như ý, Nothing bảo can be châu trong chiếu áo, cannot be reduced muốn or cần decreased là or có increased. đồ It's ăn, muốn cần là có đồ mặc, muốn everywhere. cần là có nhà ở, cần gì như ý So he thì phải tried có to cái say, đấy, không có tin. in us Mình is cứ đi not ăn more, mày, đi ăn in xin, the có sage được chút is ít not cho là less. đủ. Giống như cái sự It's, cầu bên ngoài đó là không tin tâm mình, không tin cái viên châu trong chiếu áo mình. so Hay là một we cái need ví to dụ khác believe. cũng trong kinh Pháp Hoa mà So Đức Phật ví dụ an triết example in the gia mà Lotus thất lạc Sutra. với con 50 năm, Uh,
khi mà gặp lại đứa con a trai hoặc đứa father and a con đó, son. pháp The Phật thì son biết, left the giống như Đức father Phật for thấy tất cả 50 chúng years sanh đều là có đầy đủ cả Phật without pháp trong đó. Như seeing Lai the father. chủng tánh trong đó, đức tướng trí tuệ trong đó, mà không có chịu nhận ra. Đó đều có So, do like gia he tài của mentioned, cha like mình còn nguyên đầy đủ đó, mình we không have tin, this nghĩ người đó sẽ bắt nạt mình, người đó sẽ làm hại mình. Trong everything Phật in pháp là us. nói Phật pháp hại mình, cho nên bỏ đi, chạy ra xa. So Trên the cái son phương tiện của ông cha in the beginning hiện tri thức he á, didn't mình thấy believe, mình bận cái so đồ trưởng giả cao xa he á, left the thì father làm cho đứa for con 50. nó nghi ngờ, nó sợ sệt, nên phải cởi cái So áo when he khoác áo đó came xuống, back, bận cái đồ dơ bẩn của một kẻ hốt phân no longer đi nhặt rác recognizing á, who the để father is. mà cầm thêm cái đồ hút rác nữa, vác He's cái bao tải rác working so nặng hard túi đó, as a để thân cận gần với pretty lại low con mình, labor, gần với lại con mình. Từ đó and mới the father mới khuyên, mới knew it dụ đó was his đi làm son. tới gần So he tried to với be nhà để làm, close, vô trong nhà để son, làm try to dần dần á, rồi cho biết việc lead trước him, việc sau. try to. Đến hôm mà ông lớn tuổi, già cả, bệnh tật So rồi, mới he dẫn tried to con walk ra with him, tuyên try to be bố ở trong close to him, chúng đó, ở and trong then bà con thân thuộc đó, đầy when he tớ get đó, đó, old, nói đây là con ta, đã bỏ ta and đi he make an suốt 50 năm, announcement to giờ quay everyone. trở lại gặp. At a certain Cho point, nên he đó, make an tất announcement cả của ta tức là của con ta. that Lúc đó this giống như guy lần đầu is mình mới his tin, son, lúc đó mình mới nhận and ra gia bảo and của then cha, gia bảo at của that cha mình. moment, the son Đấy, finally cái believed đó là that cái lòng từ bi father, của Phật, and when lòng he từ believed bi in it, của then he Phật has all the wealth that của the chư Thiên father Chúa has. Thích. Cũng như vậy, So hòa analogy với mình, is telling us that we have cộng everything, sự với that mình, we should be, làm việc với mình, we should gần not gũi seek mình, for để anything mà else. giáo hóa, để mà giúp đỡ cho mình tin tự tâm của mình, để mà tu So the đến triple jewels, nơi đến chốn. the Thì nói tin là khó, they nhưng mà bây always giờ á, nếu mà tin try to help tốt us to rồi thì believe cái in our hành, own mà mind. bây giờ cái khi tin mình cũng chưa có được cái đầy đủ nữa. Đó là So đang trên cái phương tiện if mà we có ba believe, thừa, Đức Phật kiến lập if rất ba we thừa, nhưng mà faith, cái but it's not mong ước của sufficient, Phật cuối cùng á, là phải ngộ tự tánh. Mà muốn uh, ngộ tự tánh phải bước qua cái phương tiện bát nhã. then we may not Cho nên nói chư take tổ the sư practice cũng y seriously. như ý Phật. This Tất intention, he tried to cả say, cái pháp we nào need phương to tiện believe trong in our own đại mind. thừa chúng ta đấy, Has to cuối be cùng cũng dính vào sufficient bát enough. nhã. Cho đến Take the practice. cái So, pháp nguyên thủy đưa ra cái phương pháp nguyên thủy, nhưng mà trong đó nó vẫn có cái nhiếp vào trong cái tự tánh cả, tức là từ cái bất liệu nghĩa, cái hướng về cái liệu nghĩa. Vậy chúng ta nên nhớ trong cái lịch sử so Phật in the giáo, Buddha's teaching, coi như there's là two Đức Phật mới nhập Niết types of Bàn sutras, two types of mấy teachings. trăm năm đầu, The không có first kết tập one bằng is cái the chữ nghĩa ghép dual, biên chép xuống đâu, chỉ the trùng dualism, tụng lại thôi, cho nên không có the dual phân teaching, đại tiểu, không có phân tông phái gì cả. duality teaching. Mà đến thời vua A The Dục, other khi one mà biên chép is the xuống, lúc đó non-dual. mới phân ra bên hai nhánh là thượng tọa bộ và đại chúng bộ. Và mỗi nhánh á, một thì có 11 bộ phái, một là 9 bộ phái, cộng là 20 bộ phái. Thực ra 20 bộ phái không So phải he là tried tốt to xấu gì, lấn át lẫn nhau, đều mang cái tư tell tưởng của us Phật, there mang cái are, phương tiện tu tập của Phật, there are many đến sects. rốt ráo cuối cùng là giác ngộ He, giải thoát. he's saying Thực 20 sự ra sau đó mới có, rồi từ từ á, sects. nó mới phát triển ra nhiều hơn nữa, do hàng đệ tử, do các bậc La Hán Categories. về sau này, rồi There are thêm different những giải học giả từ đó mà mở ra thêm, mở ra lineage. thêm. Nhưng Talking mà about lineage of sect thực sự ra nó lợi, nhưng mà nó cũng có cái bất lợi, cũng có in bất the lợi. Đây là làm cho in the người học teaching, the Buddha's khó teaching, the định Buddha được Dharma. phương hướng, So khó định được they phương hướng. divide it Nó up không có giống như trí tuệ của A La Hán like hay là trí tuệ bậc thánh ngày xưa nữa, làm cho nó ban đầu á, giống như là nó pha sữa pha với nước. Đức Phật cũng có nói tiên tri đoán when á, I say chánh pháp của Phật sau này S giống như là E nước C pha T. Okay, nước ở trong đó, don't giống như sữa pha misunderstand. với nước. Nếu như cái Please. nhà này mua về pha vô để bán ra cho có lời 1 lít sữa hay nửa lít nước, rồi cái nhà đó mua cái lít sữa đó về lại pha thêm nửa lít nước, để cái trải qua 5-7 nhà thì tức là 4 phần nước có 1 phần sữa thôi, là pháp.
Phật, chánh pháp Phật nó bị loãng, bị So hoang phế. he's trying to tell us that the Buddha Dharma Thì teaching, Buddha's teaching is nếu chúng getting ta biết được cái quy luật, chúng ta nắm được getting cái sự faded mà away. phát triển á, trong Because cái he gave an Phật analogy pháp like á, milk. theo cái chiều hướng của giống như Đức Phật nói là When you của buy bậc the Hạ milk Đế mà đi in the Đức Phật nói old là days, somebody 500 buy the milk and they add the thời chánh water pháp có to it, 500 năm, thì Phật and có then 1.000, another one Mạt pháp có bought it 10.000 năm. more water into it. Đó. So Nhưng mà nó là chánh pháp và later Phật and pháp later, đều ở nơi tâm mình cả. the milk is Trong kinh not Hoa as Nghiêm nó nhất thiết condensed tâm tạo. Nên tổ sư as cũng it có is nói in the nếu beginning. mà cứ để theo chiều So hướng the này như teaching, the vậy, Buddha's giống như chúng teaching ta is đi like xa that. lạc mất quê nhà mình vậy đó. Thì tất cả di tâm mà, nếu mà tâm mình á có cái niềm tin tự tâm mạnh mẽ, có cái niềm thống thiết sinh tử mạnh mẽ, So he's talking thì about the mind Phật now. cũng The có thể mind, hiện our thành mind, chánh pháp trong hiện tại. that everything Mặc is dù căn cơ from the thấp kém mind. mình hạ cơ, So, trung căn trung cơ cũng có thể chuyển thành thượng căn thượng cơ. so people, Điều đó even có thể xảy ra. Cho nên chư tổ thời nào even cũng có people cả. with Tại không thấy sức đầu lộ in a hiện, low level, mà nó âm thầm để but it can điều be khiển mạng mạch của Phật pháp, không cho transforming nó to a hiện high level mạch của Phật pháp. um, Thì if they encounter a good mình knowing không advisors. có sanh cái The tâm good mà giống như know, là good knowing nản advisor hay là know chán how to bởi cái thời lead mạt pháp này, lead hay là the sanh tâm nản mà individual chán bởi cái thân mình from low level to high đang bệnh level, hoạn, nản mà chán bởi thấy thân mình lớn tuổi già nua, and from khó khăn Dharma tu tập ending age to mà thành a vấn đề. proper age, Sáng mà nghe được chánh pháp, proper tu được Dharma. chánh pháp, tối chết liền cũng vui nữa. Đó là cái bình thường thôi. Tất cả tại vì chánh nhân mình đã gieo, chánh nhân mình gieo có một cái niềm tin kiên cố như vậy thì giống như là cái chánh nhân gieo cho đến cái chánh quả sẽ gặt hái được trong một kiếp nào ở tại tương lai, hoặc là có thể ngay đó không biết chừng nữa, nếu mà tin tâm đầy đủ. Khi mà tin được đầy đủ, tin 10 So phần if we thì believe vô in mình, our own mind thiền niệm cái nghi thức sufficiently enough, 10 phần. Khi mà 10 phần thì ngộ sẽ thành 10 phần, then có thể ngộ trước khi with the nhắm mắt. practice, Không có gì là we phải will get hoang enlightened. mang hay lo hay là sợ So hết. you don't Thì have cái to, tin chánh pháp là như vậy. Tất you don't cả Phật pháp đều là phương tiện, need tất to cả worry đều là about, phương tiện để nhiếp don't need vào cái bát nhã, to fear trở về about. cái tự tánh. Should have no fear, Thế no sự thực hành chúng worries ta bây giờ nói qua cái thực if hành, we believe chúng sufficiently ta enough bị and luân practice hồi consistently, ở trong sinh tử constantly, luân hồi then forgive vô lượng kiếp yourself cũng nature bởi từ to cái vô minh. Mà căn bản của the vô world. minh đó là năng sở thành cái ngã chấp đó. So Đó là cái he's sở, talking about cái năng sở, tức là cái sở cầu, sở đắc này, hay là sở sợ này, tất the cả ignorance. đó đều là The fundamental cái of tương đối, ignorance là cái niệm is vô minh. Mình có chạy đi đâu cũng không có khỏi hai cái it has to do đó, with subjective năng và sở. and objective. Nếu mà ngộ thì tự tánh là cùng cấp, không cần chạy, không cần đi. So if we get back to a Ngồi đó self cũng vậy, nature, mà nằm đó cũng vậy thôi, so là ở tự tánh. Nhưng mà self nháy mắt nature gì cũng không ra khỏi pervades cái tự tánh. everywhere Nếu throughout ngộ được tự space, tánh thì gọi throughout là time. thông dong, gọi là tự tại, gọi là giải thoát. So if Còn bây we get giờ back to our self nature, nằm we trong cái be at tương đối, ease nằm all trong the vô minh time. thì đánh mất cái tự tánh, bị hạn chế ở But if trong we still, cái ngã because cái we're suy still nghĩ, attached cái hiểu in the biết, relative, in the hiểu biết subjective and qua mắt, objective, qua tai, then qua we mũi still be mình, qua in the thân ý, ignorance, tất cả đều bị hạn chế. Nếu and mà we have chúng ta ngộ limitation. được tự tánh thì tất cả đó đều là tự tánh, xưa nay không khác, tất cả thời gian không gian không có khác, tức là không có hai. Tại vì có hai mới nói là đồng, có hai So mới là if khác. you Còn không có if hai, you get bất nhị, back to your self nature, thì làm and sao you nói get to the đồng, làm sao non-dual nói khác. state. So, Thì cái gốc của so vô minh chúng ta everything là is self năng nature. với sở. Thì gốc từ vô minh chúng ta phải So the root trở lại, tháo is gỡ from ngay cái the gốc, ignorance. nhổ ngay cái gốc. Is Thì tất the root. cả vô minh Ignorance không is the có root. So you sinh up. khởi nữa, nó không có tạo tác nữa. Uh, Nếu như trong kinh Hoa Nghiêm nhất thiết if duy tâm you tạo, từ phàm phu cho đến Phật đều là tâm pull tạo, the root, mà tâm tạo thì không thành. Giống như nói then
nói phàm phu, ignorance end. do nói mê, No more do ignorance. mình chấp mê chứ, do mình chấp phàm phu cho nên mới nói Phật. So Cơn mê all nó this mới has không to một. do with the Đà của mind. tương đối. It's created from the mind. Mục đích đó nói ngộ để phá cái chấp mê, nói So Phật để phá cái chúng sanh. ignorance Khi chúng sanh không biết and lập thì Phật enlightenment. không có. So if people attach Cái tương đối in the đó, ignorance, của người tương đối thì nó mới they nó are mới bát ignorant nhã state. được That's why the enlightened ones, they say ra khỏi tương đối. Mà enlightenment. nói là nó đi chỗ hành. So Cho nên cái chỗ talking này, enlightenment thuyết is to hiểu thì có chỗ lúc hiểu break thì không away hiểu. from the ignorance. Nó vẫn còn tương đối và So tương đối cũng là it's không hay. Cho it's nên still in the. cần cái hành. Bởi vậy Đức Phật mới So nói that's why we lời need to nói không thể practice. nói được. It's just Bất khả this thuyết. is just text. Suy nghĩ của ý thức là tương đối It's không thể just suy nghĩ. language. Bất khả tương đối. Mà So it's just from the consciousness ngộ thì phải tu. try to Phải describe nhớ. about the Tu đây là state, nói cái niệm ignorance biết là or niệm không phân enlightenment biệt. state. Bây So giờ nếu mình không phân biệt á, thì so lại là describing it phân biệt rồi. is not Tại the vì real thing. nó nằm trong cái So that's why we need tương to đối của phân practice biệt. to Tức get là to the cái real one, tịnh á, là không phân biệt á. in the Thực self sự ra nature. niệm tịnh cũng là phân biệt cái tịnh vẫn còn năng. So even if you in a quiet Mình state, phân biệt ở trên cái niệm silence, á, trên cái tướng của niệm á, pure state, có niệm này niệm nọ, and if you thì know là the phân biệt. state Là that trên you're cái in is quiet, cũng trên cái is năng sở, peace, mà trên cái có tướng, it's still kia là trên cái không an tướng. attachment. Đấy, It's trên still tướng không, the relative, trên cũng là kẹt ở trong tương still đối. in Nên chính cái dualism. nghi tình nó mới quét sạch cái tương đối. So Mà only chính the là doubt chỗ thực hành. can Cái sweep tình là the công phu. subjective Giống như bát and nhã Đức Phật objective, nói, đó là can cái chỗ sweep hành. out all the Chỗ này là relative, chỗ nói. Bởi vậy all cái the tụng trên bát relatives. nhã và lấy cái bát nhã để mà làm cái quán chiếu tư tưởng, cái chữ lý giải, lý luận, phân tích á, thì Phật phải phủ định nó thôi. Phủ định bằng cách nào? Bát nhã, khi bát nhã thì danh bát nhã. Bát nhã không phải bát nhã, chỉ là So do the gọi Buddha bát nhã mà thôi. mentioned in Để chúng ta one of không the kẹt sutras, trên cái tri kiến bát nhã. so that Mà we don't khi trên cái get caught lý up with the lý view and nghĩa ba knowledge, câu á, that we stuck with view and mà vẫn knowledge. không có hồi được á, We establish view Phật and mới đưa knowledge. ra cái lý That's tứ why cứu để the không có Buddha kẹt vào tứ cứu, kẹt giữa said lý nữa, mà muốn prajna, khởi cái hành. not prajna, Tứ cứu là trong is kinh Lăng Già. prajna is only a name. Bát nhã So to try to với lại vô minh. break Tại vô minh đối với all Phật thì attachment vô minh là cứu thứ nhất, by bát nhã là cứu thứ staying nhì. the Cho nên meaning, bát nhã để phá cái vô the minh, three nói meaning. phá. Rồi á, chấp bát nhã là thật, bát nhã của nó là chẳng bát nhã, chẳng vô minh. So that's why the Là Buddha Phật là said, Phật cứu thứ ba. if we get stuck Bây giờ chấp chẳng bát in nhã, chẳng prajna, vô minh that's why á, he thì said nó cũng bát nhã, not vô minh. prajna. Để nói lên So cứu thứ tư, if để we phá cứu thứ attach, ba mà mình if chấp we cái cứu thứ tư. dwelling Cho nên on vẫn còn kẹt trong tứ cứu, not phải lý prajna, tứ cứu. then he Mà said muốn phá cứu thứ tư phải dùng cứu thứ ba để phá thôi. Giống như chấp có thì nói không. prajna. So it's like if Chấp you có, đó là attach cái to phương existence, tiện he say hộ pháp non-existent. lục If you thủ attach to giải thoát hàng non-existent, he tử, say existent. thuyết pháp So just không lìa tự tánh. the Cho nên mình giữ cái bát the nhã mà là intention không is lìa to tự tánh. break Còn bây giờ mình giữ ở trên cái tương break đối away phân from biệt our á, để mà hơn attachment, thua thì lại là so that cái we don't ngã attach chấp to any state, lìa any tự tánh. Mấy cái điểm này that we nói in, á, thì that nó we dễ, nhưng mà có khi mình rất là settle khó our có mind thể in. hội, phải có sự công phu mình mới có thể mình So hội được cái all ý Phật, this mới teaching hội được cái we phương need thức to của practice tổ. Nên một tổ mới nói chớ so có that we tìm lần can hội. be more clear Đây about it, á, tổ nói so that ra, we can luận nói comprehend. ra để mục đích là tháo đinh nhổ chốt, để phá cái tà kiến, phá cái chấp tâm. So Không like những the mình six nói để mới patriarchs, biết được ý tổ, he stated để that mình tu tập, he mentioned để sự he tu said tập của chúng ta now cũng I như vậy. force myself Cho nên á, talk mình không có about sợ it, mình dốt, say it mình không sợ mình ngu, không sợ mình quên to hay give this là nhớ teaching. cái gì cả, He quên nhớ said he cái forced tiết himself to say diện it của cái ý thức, so that we của tứ can đại, của bộ não. we Nó phải nhớ và nó luôn we luôn ở will như not vậy. attach to anything. That's his intention. Phải già Not phải to trẻ, phải già phải bệnh, bệnh đừng phải so chết, that we phải can lead tránh cái the bốn deviant cái view, the view and già knowledge, bệnh được chết, the không attachment khỏi thì nhớ rồi of quên, view quên and rồi nhớ knowledge. rồi lẩm cẩm. So basically, in summary, Trải qua hết á. just Mà đối với cái người tu tập á, to nó teach phải us tự tập, to tell us không to có thay đổi, not to không có attach, biến đổi, không có to lay động, detach thì cái đó everything. không chết, không có mất, không có hết. Cái thân mình á, cái già đổi, biến đổi, lay động á, thì nó sẽ trả về tứ đại. So Với cái phần nào he just mà Đức mentioned Phật dạy about mình the có Buddha thể taught us nhận ra được
cái phần nào mình có thể hội There nhập is tin được thì mình Buddha and dùng that cái để Dharma, mà thực hành, which is không có chạy theo cái phân biệt trong tương đối nữa. Đó thì đó là nói về cái the Dharma or the phải nói về phenomenon cái trên that cái sự has thực formed, hành that buông is, xả. it has to go through Mà birth and đối death. với thiền á, But mình there's ứng one dụng cho thing nó that never đúng go cái to bát birth nhã. and Thường death. chúng ta đọc bát nhã từ từ nói So we have chiếu to kiến ngũ uẩn practice về to không, ngộ biết cái recognize khổ ách. this. Chiếu kiến ngũ uẩn về không, khi mà ngũ uẩn là sắc thọ tưởng hành thức á, để không có bị dính mắc, không bị So trụ, không bị kẹt. nó nó không, đó là chuyển thức thành trí đó, mà nói không trụ, không dính mắc, không kẹt là phải có công phu và có sự tu tập. Chứ mà nói tôi không dính tức là đã dính rồi, đã có cái tôi và cái là cái năng, và cái dính do dính là cái when we sở. practice Nếu như and động we với give tánh rise to a là thought, sở thì nó we're not nằm attached. trong tương đối, nằm trong vô We minh, give là cái rise chấp. to that Mà thought. hành đúng bát That nhã, is Đức Phật cũng nói là tam also thế an chư Phật như attachment. bát nhã ba la mật đa thời đắc a nậu đa la tam vị tam bồ đề. Cái đường đi này không phải là So một mình Phật, thì các bạn only ba the đời chư practice Phật, can you be able lịch to đại chư vị tổ sư uh, đều đi qua để mà chứng thực và to để lặp detach. lại. Cho nên chúng ta hàng ngày đọc kinh Phật, So in cái the câu đó Heart gắn Sutra, ghép tất cả những lời Phật dạy it từ cái mentioned thời khóa a part để of it tu. mentioned that the Mục Buddha đích đó là mình from đọc three kinh times, which is giả past, minh Phật chi lý, tụng which kinh giả is minh Phật past, chi lý, nhưng mà mình không present, có and minh Phật chi future, lý, mình they quan all cho went through this door, Phật, which is quan cho the cái ý của prajna, tổ sư nữa. the door of Giờ trở lại prajna. cái sự thực hành And trực tiếp. Nếu chúng the ta door of prajna, tin thực tâm, nếu chúng ta many times ngộ được ý nghĩa bát nhã, he told cái us sự thực hành it rất was đơn giản, doubt. chỉ giữ cái nghi tình, hay So if là we khởi được maintain the niệm doubt, thống thiết that's sanh the tử, cost of hay là sinh prajna, tử đại sự đó. Đến cái the tâm ban đầu cost. chúng ta bắt đầu vào quy y tam bảo, vào chùa đều là muốn liễu thoát sinh tử. Thì So những every cái one niệm of đó, us, when we cái take niệm mà liễu thoát refuge in sinh the tử, cái Buddha, sự tu Dharma, and tập đó Sangha, mà học đạo, we all mà tin tự tâm, biết được would cái like pháp to thực hành, thì chính input ngay in đó mà that. cái thực hành. Đừng có chạy theo So, cái vô minh, cái ngã chấp này, đừng có chiều theo cái tập khí cũ của mình này. so try Tại stick with mình the cứ practice. chiều theo tập Try to khí, say, nó chỉ hơi chướng stick ngại with the chút xíu practice là mình đã thối lui rồi. and try not to follow Nó hay the giật lại cái habits. ý mình chút xíu là mình phẫn nộ lên rồi, chướng tai gai mắt là bất chấp. Có thể là bồ đề gai nó mọc lên hết, thì đó là điều do mình không có chiến thắng được chính mình. Cái sự công phu So sửa there are đổi ở times đây we rất là encounter đơn giản, obstacle chỉ and có we give rise chọn to một cái thoại đầu anger về tham. Giống Ngài Lai Quả nói, and ngày all xưa kind cái of niệm thống thiết affliction sanh tử đó in our mind. được á, thiền tri thức á, That's chỉ because nói một we câu thôi not be là able to buông không conquer xuống our này, mind. buông cái nghi tình này, buông cái sự thắc mắc ấy. Tức là không phân biệt nổi, không phân biệt That's được, because we hoàn toàn nó vô practice is phân biệt. not Và cái strong enough. đó cho đến khi mà cái nhân duyên thời tiết đầy đủ thì nó trở về cái nguồn gốc của vô minh. Và chính cái tâm á, cái nghi đó gọi là cái tâm muốn biết mà biết không nổi đó. So the practice Tạm giải thích là như vậy, that cái we are tâm nghi, practicing, tâm trả we lời need to không được. maintain the doubt, and the Mà doubt chính cái will tâm lead đó nó us mới to phá the được cái vô thị vô state minh, of gọi là thoại đầu á, the tiếng Việt là vướng, fundamental lìa được cái ý ignorance, thức. the state Sát of na là ý thức, đó là sát na no thought tồn arise tại. or before any thought Sát na arises. là ý thức, đó là cái thành So, tựu đạo dịch. so when Cho nên lúc when đó là we're mình at tự that uống state, là nước cốt kiệu. Lúc we đó mình biết mình in làm the gì, không phải moment là bây giờ of a kiến tánh rồi split làm second cái gì, thành Phật rồi to á, ở leave the đâu. consciousness. Nhiều người And ta that mới moment, bị trên cái a split phân biệt second, năng sở, trên cái that's when ngã we chấp, get enlightened. cứ muốn biết, That's when muốn biết cái đó. are back. Giống như chúng ta thích We xem bói return để back biết cái to tương lai hậu vận của mình vậy đó. our self Tất nature. cả đều là chim bao, tất cả đều là mê muội, nhưng mình thích cái mê muội, thích cái chim bao, không chịu thức tỉnh để si ám của mình á, nó hành mình, rồi mình phiền não đó, So khổ because đau of trên our đó ignorance, mà không biết, it's like dreaming. dại khờ dại dột á. So and because Thì of it, and we bây live giờ be in a dream, cũng and we suffer. đã We have all hơn kind of affliction, 30 phút rồi. and we just Nãy giờ là giới thiệu không à, nói chung chung không, chứ còn nói cái thực hành thì sẵn live in a dream, giờ cứ and dành we vài phút để never nói về cái phương pháp thực try hành, to để cho vị nào mà awaken. thấy nếu mình tin và muốn tham học, muốn thực hành tu tập á, But we are để có quyền after đường lối thực hành tham thiền. Thực ra everything. mình It's biết Phật like pháp nhiều hay là biết Phật pháp ít là không biết cái gì hết á. Tất cả because of biết đó ignorance, and that's why we stay in the kiếp dream all the time.
để có thể mình thực hành ứng dụng tu tập được hết. Cái về Phật pháp đây á, không phải là trên cái văn tự, trên chữ nghĩa mới cho là biết, hay trên cái hiểu á, mới cho là biết. Thực sự đấy, càng ít chấp tâm chừng gì nào á, là nó gần với Phật pháp chừng này. Cái He chấp said, tâm nào thua if you chừng have nào á, less cho dù attachment là bận in the biết pháp mind, tu đi, mà cái chấp ngã quá nặng á, then you are very thì close cũng to xa the với thực tập. Cũng self bằng như nature. là chưa có học Phật pháp vậy đó. Tại vì học mà không có tiêu hóa được, trên cái chấp tâm, cái sân hận, cái si mê nó mới tràn ngập á. So if you Thì bây have giờ more nương theo cái attachments, quyển này, trong đó có 5 cái câu hỏi then gọi là thoại đầu. you are far Mình chỉ away chọn một from câu và ứng dụng the mình self tham. nature. Tham nghĩa là có nghi mới là tham. Tham So có nghi mới là tham. Mà chiếu cố cũng có nghi investigating mới là Chan, chiếu cố. Kháng cũng có nghi tình mới là kháng. Chiếu you have cố to tức have là the quan doubt. tâm, tức là để tâm vào đó, vào cái sự tu, tức là cái niệm thống thiết sinh tử. Có niệm thống thiết sinh tử cũng là tham, cũng là chiếu cố, cũng là kháng. So Nó if you qua have a những cái thought câu of từ nói nó qua taking như both vậy, thì and cái that nghi seriously, là cái đơn giản dễ hiểu nhất á, chúng ta dễ thực hành. Thì là and cái then you nghi, thì practice, có cái nghi đó cũng là and cái then niệm you will have thống thiết doubt. sinh tử. Ví dụ cái So you câu have to have that 5 câu both á, có một câu á, khi practice, chưa có trời đất ta là cái gì? having Đó, khi chưa có trời đất think ta about là cái gì? both and that Thì mình seriously. cứ hỏi rõ ràng thôi, không phải là đem So tâm cái like đi a tìm á, question before heaven and earth đi exists, kiếm what á, was I? mà hỏi để khởi cái nghi là Just sai. ask a question. The Mình sẽ goal tìm cũng không is ra. give Lỡ rise to nhiều khi doubt. mình tìm kiếm không ra, cái mình chán. Try not to Ở đây không phải, cứ hỏi nữa. find the answer or look for the Không có tìm kiếm thì solution. cứ lại hỏi rồi lại hỏi. Searching for a solution or Hỏi an rồi lại answer. hỏi rõ ràng, So just hỏi minh bạch. repeat the question again and again. Cái câu của Ngài Liệu Quán Tham ấy, là muôn pháp Clearly. về một về chỗ nào? Thì cũng tham So như vậy. one of the Chung muôn pháp past về major một về chỗ nào? Thì tất cả những cái công việc hàng ngày mình á, làm vẫn làm, mentioned one of the sinh hoạt, Zen ở trong master tâm luôn patriots hỏi muôn pháp về một về chỗ nào. Và cái hỏi đó giống như là cái phương tiện thôi. use a Cái question. nghi mới là cái sự dụng công, cái nghi The mới là cái sự thực origin hành. of one, Trên đấy tham thiền where chú does trọng cái nghi tình. the one return to? Tham thiền chú trọng cái nghi tình. Nghi tình And he cái got thống thiết sinh tử. enlightened. So Giống như là cái tình just one mẹ question con, and stick with it. cha con, tình gia đình. Chúng ta xa quê hương, xa gia đình, xa cha mẹ, mình hoài niệm cha mẹ, mình nhớ cha mẹ. Trên những ngày kỷ niệm giỗ quải cha mẹ cũng phải là thầy tổ, cái hoài niệm, cái nhớ đó. Thì cái nỗi niềm mà nhớ nhung đó, So he's là comparing cái người có tri ân báo ơn, or biết tri analogy ân biết báo ơn. how Nhớ mà không làm, không phải cần phải the báo ơn như thế emotion nào á. that Tri ân biết ơn thì mình phải biết làm tốt you cho bản miss thân, làm tốt cho rạng your rỡ cho parent, gia đình, cho gia tộc á. Đó là đối với những người con có hiếu đó, không làm sai, không làm trái đạo or đức like lương tâm. a Còn bây giờ đối với failure, người học đạo thì làm sao Phật being phát huy được cái failure pháp to the parent or to chánh the pháp, teachers. đền đáp They cái always ơn have của thầy the tổ, của thought, tam bảo. the Thì cái emotion niệm nhớ đó là of đối với cái tri remembering ân báo ơn. them Còn cái niệm nghi ấy, so that they là can đối với lại pay người tham thiền học đạo gratitude. á. Niệm nghi cũng là cái Pay niệm thống thiết respect. sinh tử. Có cái niệm thống thiết sinh tử thì mình mới có thể ngộ được cái sinh tử. Cho nên So á, if you cái lời have thoại the đầu là kích thích cái nghi tình, để kéo or dài the cái nghi thought tình. of Giống như là người ta nhắc nhở taking những both and bài that học đạo đức, seriously, bài vỡ lòng, then thì you mình will nhớ tri ân và end báo with ơn cha, báo ơn mẹ, báo ơn thầy bạn vậy. Thì bài học vỡ lòng như những lời khai thị, nhưng mà còn cái tri ân được hay là không á, cái công phu được hay là không á, là do mình. Tất cả đều là cái trợ lực, the thế lực practice. bên ngoài, trợ lực bên ngoài. The practice Gia vị we bên ngoài, have to không do có it tránh là cái ourselves. tự lực của chúng ta. Làm sao So khởi được cái the niệm main one thống we thiết have to sinh do tử, it. cái công phu tu tập đó mới là cái quan trọng. Cho nên nhá, mình không hiểu gì hết. Nãy giờ nói bao nhiêu lâu không hiểu, bao nhiêu không hiểu, mà nhận được cái quyển này về, đọc 5 câu, chọn một câu, rồi tụng kinh mình cũng có thể hỏi được mà. So Ăn cơm cũng so thể I've hỏi been được, làm talking, cũng thể hỏi and được. Tại vì even if sao you vậy? don't understand anything, Mình á, có thể here's a booklet. tức giận, It has 5 buồn, questions. vui trong bất cứ lúc nào. You can take it home Chim bao còn and cười read hay là and just hoan choose one hỷ trong đó question được mà. Cái thì chim bao mặt còn cười trong lúc and ngủ nữa. practice. Tại sao mình không công phu được trong lúc đó, thấy không?
Mình đang lái xe, lái xe sao mà tu được? Lái xe có giận được không? Lái xe có đang tức được không? Có khi đang tức giận quá đạp cái ga còn chạy nhanh hơn nữa. Cho nên á, tất So, cả trong mọi cái sinh hoạt tứ so quay he ngồi said, đi đứng nằm the ngồi practice làm lụng đó, tất cả đều có you tham có can sân có practice si có anywhere, phân có vọng tưởng có suy nghĩ. Làm sao mà đúng thế cái tham sân anytime, si phân biệt vọng tưởng suy nghĩ đó bằng cái công phu. standing, sitting, Mà nếu mình để công walking, phu của mình á, tâm bình khí hòa, laying down, you còn can still tốt trong cái practice. cuộc sống của mình, mà It's chưa like he tried bắt to đầu chưa có compare like tiến when you're tánh driving, giải thoát gì cả, all the đỡ false bớt những thoughts cái phiền keep. não rồi. Cho nên làm sao So ứng dụng được, cái quan trọng là làm sao ứng even dụng when được. you're Cái driving, the ứng dụng false được thoughts tức still là mình come. chiến thắng được chính mình á, ứng dụng được tức là mình So the hành practice theo trí đó. Còn mình không ứng we dụng can được, apply hành theo mê, the practice hành theo cái chấp trước. Tại doing vì cái driving, chấp trước là ở trong cái ý doing niệm, walking, sitting, niệm or hận, anything niệm thương ghét, trong niệm we're phân doing, biệt, and niệm we vọng can tưởng. apply the practice Còn ứng dụng đó, chỗ đó không to có it. những cái kia gọi là vô niệm. Vô niệm là cái chỗ ứng dụng được công phu là vô niệm. Còn á, không ứng dụng được công phu gọi là hữu niệm, tại mình còn biết vui biết buồn biết thương biết ghét, So if tất you cả can niệm biết. Mà niệm biết á, lục practice tổ Đức Pháp Bồ Đàn kinh nói vô and niệm là chánh niệm, hữu niệm là tà niệm. Thì cả cái mà then niệm chỗ nhất niệm if được you đó gọi là practice tà good, niệm. then you Phải get tham to the thiền là state chánh niệm, nhưng called mà cuối cùng á chánh no niệm tiêu thought. diệt hết, Get to the no mới đến thought, right? chỗ tự tánh được. Đó là công And this phu no thought state trong tham will lead thiền, to the có niệm self tứ nature. diệt sinh tử. But if you still have Thì a thought and thời lượng knowing nó a thought, đã that gần is hết 1 tiếng rồi. having a thought. Chúng ta có So thể that's dừng not tại đây. considered as no Đúng thought. 11 giờ rưỡi sẽ làm lễ. Thì cũng một cái nhân duyên ngày hoài niệm ân sư, ngày húy kỵ của đại thiện tri thức, đó là thiền sư Thích Thượng Duy Hà Lực, năm thứ 24 ngày viên tịch. So Cũng now nhờ nơi Ngài đã xây dựng kiến tạo cái Từ Ân Thiền Đường ở đây. today is a Như vậy là memorial Ngài day đã nối for our Master Wei-Li. Pháp từ Phật Thích Ca và có Ngài, và phải chịu hết tất cả cái khổ, cái khó, không có nản, không có chán. Cho dù khổ cỡ nào cũng He không went through a có lot. He quản, tried to không có ngại, mention that Master, mà giữ lại cái Venerable chánh pháp Master Wei-Li mà ta may mắn được gặp. Thì mong rằng tried chúng to ta Dharma hưởng door, cái pháp tried to này teach Dharma door, và ứng dụng tu tập, truyền and he lại went through a cho cái lot người sau, chỉ lại cho người of sau, giống như là obstacles. người đi trước So từng bước cho người đi sau. Thì chúng ta we cùng really hoài niệm, cùng tri ân báo ơn đối với Tam Bảo, đối want với to Tổ pay sư, đối với lại chư gratitude thiện tri thức. to him, Đó là cái our good gương cao advisors. đẹp nhất chúng ta phải Because of nên làm. him, Thì we ở đây now có cái sự ủng hộ encounter the của Dharma door, Hòa Thượng the Trụ trì teaching. Phật Tổ, cũng vì cái tâm tiếp dẫn hậu lai ba Phật Tăng Đức, cũng vì cái tâm muốn hoàng dương cái chánh pháp mà ủng hộ từ đầu đến đuôi, và So cho cái sách tấn phải nói rất là chân thiết, rất là tha thiết, Venerable Master rất là quý nữa. Tinh Long, Mong muốn tất cả Phật Tổ hành Temple, giả chúng ta, không phải we một cá nhân ai, tất cả chúng ta những người thanks học him, Phật, làm sao giống như là pay gratitude nắm to him, nối rộng cái because dây lưng để hộ he's the trì model Phật pháp, để for bảo vệ Phật pháp, all of us. và làm cho Phật pháp được He would sung mãn. like to support his Bây Dharma giờ door. thì rất là trọng ơn hết tất He cả, một cái nhân duyên các bạn participate đã in the ngồi và retreat, lắng nghe những cái gì chúng tôi trao đổi, mặc dù chỉ có mộc mạc đơn giản. and Mong practice rằng cũng đem lại in cái căn bản nào đối với thiền the cho last các vị, retreat. làm cái tư lương, và bắt đầu từ đó mình phát triển lên, học thêm, tham học thêm và tự hành trên cái pháp, trên cái công phu thật là rốt ráo, miên mật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Namo Sakamuni. Nguyện đem công Đức này hướng về pháp Pháp tất cả để chúng sanh giờ xin một giả ta đứng lên để dọn lại cái đạo tràng, chuẩn bị mình hướng về
như hướng về cái giác linh So, của sư phụ Di Lực, chúng ta so every one of us Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. will try to rearrange the meditation hall, and we Dọn xếp we dẹp will lấy mấy cái đạo cụ ra hết, lấy cái bồ đàn ra hết. we will pay heading ourselves in the direction where the altar is, and Venerable Master Wei-Li image is to pay respect, Đạo cụ cái sao á pay gratitude. mới để chỗ đây cho lễ Phật. Người thầy muốn tập chỉnh sửa là bằng tiếng phổ thông hay không? Chứ không có tiếng Quảng không? Tại vì thấy đa số là có tiếng phổ thông mà. Đã được đọc tiếng phổ thông đi. Dạ. Trước hết thì chúng ta sẽ lễ Phật, lễ tổ, sau đó tuyên đọc tiểu sử của Hòa thượng Chấp Sự Di Hà Lực. Lần đầu là tiếng Việt và lần kế là tiếng phổ thông. Sau đó chúng ta lễ và hòa mãn cái hoàn thiện kết thúc lễ hôm nay. So we are bowing Tất cả to the chúng ta triple hướng về Tam Bảo. and Master Wei-Li, Pháp vương vô thượng, and then we will read the thầy dạy khắp trời người cha lành loại biography quý or the công history about Master Wei-Li. ba kỳ xứng dương cùng tan kiếp không cùng tận Phật chúng sanh tâm thường rộng lặng đạo cảm thông không thể nghĩ bàn lưỡi đế châu vi đạo tràng mười phương Phật bảo hào quang sáng ngời trước bảo tòa thân chúng con hạnh hiện cúi đầu xin thệ nguyện quy y. Chi tâm đảnh lễ Nam mô Tần hư không biên pháp giới qua hiện vị lai chư. So this is to bow all Buddhas from all time, past, present. Now, the time, this one bow is to bow to the Dharma, the teaching. Chỉ tâm đảnh lễ Nam mô Tần hư không biện pháp giới qua hiện vị lại chư tăng và gia. So this bow is to bow all monks from the past, present, and future. Chỉ tâm đảnh lễ Nam mô Tây Thiên Đông Monks and nuns. Độ Tử Thất Nhị Tam Việt Nam Mỹ Quốc Lịch Đại chư vị tổ sư. The three bows that we need to do is to bow to the patriarchs, all the patriarchs from the east to the west.
from the past, present, and future. Mời cô Gia Mỹ đọc We would like Yami to read the biography, the history. Namo Sakamuni Buddha. This is the biography, or a little bit background of Master Wei-Li. Chan Master Wei-Li is the 89th generation in the Chan tradition, tracing down from Mahakassapa. Born in 1923 in the province of Canton, China. He came to Vietnam in 1938, where he later became a school teacher of Chinese, and then an Oriental medicine doctor. For 8 years, he worked at the Free of Charge medical office of Minh Nguyệt Cư Sĩ Lâm Buddhist temple in Cần Thơ, which is in Vietnam. There was at the Cư Sĩ Lâm temple a complete series of the supplementary Tripitaka of 150 volumes. The master wanted to read the whole series, but after 1 year of reading with an average of 10 hours a day, he was only able to read 7 volumes. Seeing that it would take him at least 20 years just to complete reading the supplementary Tripitaka, let alone the main Tripitaka, the master decided that he would only read the volumes on the Chan, the meditation. In 1965, he began practicing under the guidance of Chan Master Yiu Yun of the Patriarch Chan tradition. Master Yiu Yun was a close disciple of the eminent Chinese Chan masters Xu Yun, which is empty cloud, and Lai Kuo for many years. On February 8, 1973, he renounced lay life to become a Buddhist monk. His teacher was Venerable Huang-Tu, abbot of Tư Ân Temple in Chalen. On April 2, 1977, per his teacher's request, Master Wei-Li started teaching Patriarch Chan at the Tư Ân Temple. In just 2 years, the number of people who came to attend his 7-day retreats often reached 300 or more. In 1989, Master Wei-Li came to the United States and found Grand-Zen Temple and made yearly trips back to Vietnam to continue his teachings there. While he was in the U.S., people of different ethnic and cultural backgrounds came to practice with him at the temple. Several times, he was invited by various Buddhist institutions in Canada, Australia, Taiwan, and in the USA to come lecture on Patriarch Chan. While he was in Vietnam, he conducted monthly 7-day retreats for monks, nuns, and lay people. On a monthly basis as well, he was invited to give Dharma talks at Phật Viên Đài Tung Lâm, Vietnam, which is Vietnam Great Buddhist Training Center. Every 2 months, he was asked to organize a 7-day retreat for the center. Master Wei-Li also had an organic garden in the Cu Chi where exotic vegetables were grown, using no chemical fertilizers or insecticides. He made his last trip to the USA right after the inauguration of the Free of Charge Oriental clinic he opened in Long Thanh, Dong Nai. Master Wei-Li translated from Chinese to Vietnamese and wrote commentary notes of a number of common Buddhist sutra and Chan essays. He also wrote several books on the practice of Patriarch Chan and on Buddhism in general. The titles total up to almost 30. The knowledge of the master of Buddhist Dharmas is vast, but during his Dharma talks or question and answer sessions,
He always led listeners and questioners back to the importance of practice. His most often repeated remark was, "All of my words have only one purpose, to help strengthen your faith so that you can practice awakening. My words are not for the sake of mere understanding." I translate. Uh, I read the bibliography in English, but I think there's a little bit difference from what I heard in the Vietnamese version. Cũng nhiều lần sư được một số thiền viện người Mỹ mời đến giảng về tổ sư thiền. Những lần về Việt Nam, sư được mời đi thuyết pháp và dẫn chúng tu tập tổ sư thiền tại nhiều nơi. Trong đó có Phật viện Đại Tùng Lâm. I think the Vietnamese version has a little bit more information. Tại Vũ Chi, không sử dụng phân bón hóa học và thuốc sát trùng. Và một đông y viện chẩn bệnh Or maybe I read too fast. tại Long Thành, Đồng Nai. Hóa nguyên đã mãn. Sư thâu thần thị tịch tại California, Hoa Kỳ lúc 10 giờ 30 sáng. Well, now she mentioned about Năm 2000 he passed away tháng 12 năm Kỷ Mão. in 2000, the year 2000, in California. So he was 74. Di sản và bài hát chính trong việc hoàn pháp. Ngoài việc trực tiếp thuyết pháp và hướng dẫn tu pháp môn tổ sư thiền, sư còn biên soạn lại một số kinh sách và trước tác một số sách viết khoa, tựa đề lên tới hơn 10 tác phẩm. Sư cũng đã dịch kinh Phật và ngữ luật của chư tổ từ tiếng Hoa sang tiếng Việt và trước tác một số sách bằng tiếng Việt, tổng số gần 30 tác phẩm. Những sách này đã được xuất bản và phát hành tại Đài Loan, Việt Nam và Mỹ. Bên cạnh những kinh sách kể trên, những chỉ dạy cùng hướng dẫn của sư cũng còn được lưu truyền lại trong những đĩa thu âm và đĩa thu hình. So Ghi lại những buổi nói pháp. he's still reading about the works that Master Wei-Li have have done, like translations, a lot of books, and the lectures, which is in audio. Um, we still have those, and the books or the commentary, the translation. They're all most of them get published in Taiwan, get printed in Taiwan. Tùy theo nhu cầu của thính chúng mà sư dịch thuật hoặc trước tác kinh sách để truyền bá kinh điển đại thừa liễu nghĩa, tạo điều kiện giúp chúng nhân tu tập pháp môn tổ sư thiền. So his lecture, his translation and instructional parts, he always try to emphasize some of the main points, like pray away from self-attachment, no seeking, no fearing, no attending, and emphasizing to strengthen the belief, the faith in our own mind, and practice. He never pay attention to the human knowledge. He always emphasized on the how the people to practice. He always remind us whatever I said, just to strengthen the faith, to believe in our own mind. It's not to understand, to gain comprehension.
The sutra like Suragama Sutra, Kinh uh, Ma Cật, Perfection Enlightenment Đại Sutra, Huệ Ngữ Lục, uh, Lâm Tế Ngữ Lục, Đại Lotus Thừa Diệu Đế Sutra, Luận, all these Tâm Mahayana Từ Quán Sutra. Ngữ của tác giả Thiền Hòa Thượng Mật Sơn, He Thiền Bất Khai translated, Thị Tụng của tác giả là Lai Quả Thiền Sư, Tham and Thiền some of Bộ the Tát, Quyển Thượng và commentary Hạ, from the previous Bá Trượng Quán Lục patriarchs. và Ngữ Lục, He also Tam Tuyền Ngữ Lục, translated. Bảo Tạng Luận, Triệu Luận Lược Giải, Tuyền So Văn Pháp not Cú, only sutra, but also Tinh Phong Pháp translate Tự, some of the Cội Nguồn Truyền Thừa, sastras Chư Kinh Phật Hiếu, from the patriarchs. gồm có Kim Cang, Bát Nhã, Pháp So he Hoa, also translate the Diamond Tăng Ni, Sutra, Di Đà Prajna, Phật và which is the Viên Giác, uh, Heart Kinh Sutra, Tâm Minh Tịch Nghĩa Giải, and Phần many Bồ other Tát, books. góp nhận lời Phật Tổ và Thánh Hiền, Công án của Phật Thích Ca và Tổ Đạt Ma, So Phật there's also a Pháp book Giới called Hiền Pháp, Koan from Sakamuni Phật Buddha Pháp và Khoa Học, and Patriarchs. Đường Lối Tham Vô Sinh Buddha Diệt, Dharma, Danh Từ Buddha Diệu Dharma Pháp, and Science. Vũ Trụ Quan Thế Kỷ So he wrote this 21, book. Yếu Chỉ Trung Quán Luận và Yếu Chỉ Phật Pháp, Yếu Chỉ Trung Quán Luận, So some of the Yếu important Chỉ Phật points Pháp. in the Buddha Dharma, Đến đây là hết. some of those books he wrote. Mời cô vừa đọc cái bằng tiếng phổ thông. We would like to invite Reno to speak in Mandarin 觉开法师的 Chinese. 简介，法师得号三位下令，字觉开，广东潮州人，俗姓 So 罗， sorry 现年 for those English 在 speakers. 家 I 乡 can 小 only 学毕 speak 业，不 Vietnamese 历 and 升 English, 学。cannot 16岁时， understand the Chinese, 随 so 父 I 前 cannot 往越 translate. 南， But still, 初 it's just 期为人有功， the 则自修。 bibliography, 4年 the 20， history, 即 a little 受 bit 念为 background of 小 Master 学教 Wei-Li 员， that 持 already 法 read it in 华文 English. 教师证。 此后乃历任华文中小学教师，在越南及柬埔寨得调校任教。经过10年，除考取越南甲级东医师文凭，逐转业行医，继获勤学居士林，聘为助理正诊中医师，于是发展。应该领有万字熟长经150册，出于全部。